Sự thật thì luôn đơn giản đến phát sợ, nhưng sự thật đôi khi lại là thứ làm tôi cô độc. Ủa, Hạnh hả em? Dạ. Trời ơi, mọi người đợi em từ sớm á. Thôi em vô đi. Đi gấp quá em không có cái gì nên là thôi em gửi mọi người này nha. Vậy để anh đem vô rồi lát nữa anh ướp rồi tụi mình uống ha. Dạ. Em vô đi, em vô đi. Dạ. Lớn dữ vậy mà vẫn còn giận. Ủa? Hai Hạnh, đây đây ngồi với Trinh. Lại đây. Giới thiệu với mọi người, đây là Hạnh, là một diễn viên và hiện tại thì đang thử sức với vai trò là MC. Giỏi ta. Nhưng mà cái chuyện nãy tao vẫn không tin mày nha. Ủa mắc gì không tin? Tao hỏi sao tao tin được? Tao biết là mày biết có đánh đề không? Mày nói mày không có. Thì không có nó không có chứ sao ba. Không sao mày biết, tao hỏi mày cũng chó số mấy, mày kêu số 11. Sao Không, vậy? không. Ủa mọi người đang bàn về vấn đề gì hả? Không có vấn đề, chơi game. Hạnh, xuống chơi luôn. Đây, cái chai này xoáy một vòng tới người nào, người đó phải nói thiệt. Tới mày hả Minh? Nuốt xuống, nuốt. Xí, để Trinh hỏi. Minh Vậy đang muốn điều gì nhất? nổi tiếng. Nổi tiếng. Nổi tiếng. Chứ còn gì nữa? Ai làm nghệ thuật mà không mong mình nổi tiếng đúng không? Bộ bây giờ Minh nghĩ là Minh chưa đủ nổi tiếng hả? Thiệt ra thì anh muốn mọi người công nhận anh bằng chính năng lực của anh nhiều hơn. Năng lực. Năng lực thôi chưa đủ đâu. Muốn nổi tiếng thì phải có tiền nữa. Vô Hạnh. Vô. Mời. Tới tôi. Tiếp nè. Đi một vòng cũng tới Đăng. Làm gì mày vui chứ? Đây từ từ tôi đang suy nghĩ câu hỏi khó nè. Đăng. Với Đăng thì bây giờ điều gì là điều quan trọng nhất? Điều gì là quan trọng nhất? Với anh Đăng thì tiền là quan trọng nhất chứ còn gì nữa. Đúng không? Chính xác. Thì tiền. Nhưng mà với anh á, tiền không phải là tất cả. Tiền không phải là tất cả. Tiền không phải tất cả. Hợp lý. Lại hợp lý. Thì uống đi. Chỉ có những người giàu mới không coi trọng đồng tiền thôi. Vậy còn Hạnh, em nghĩ gì về tiền? Khoan nha, hồi nãy là em không có ý gì nói mọi người nha. Nhưng mà theo em nghĩ vậy nè, trong showbiz mình nó không có tiền á thì không nổi tiếng được, đúng không? Năng lực thôi chưa có đủ, phải có tiền để có truyền thông, phải có mối quan hệ, đúng không? Nhưng mà tính tới hiện tại thì trên con đường nghệ thuật anh đi, anh không nghĩ quá nhiều về tiền. Và ở trên cái bàn này cũng vậy. Cả anh, Minh và Trinh, tụi anh đi bằng thực lực và tụi anh trả giá bằng thời gian. Thật ra thì hồi trước em cũng muốn nổi tiếng, nhưng mà không phải cái gì mình muốn là được. Trong showbiz này phải có tiền và có may mắn nữa. Thật ra thì em thấy là nhiều người bạn của em đó, người ta cũng muốn nổi tiếng và người ta bằng mọi giá người ta nổi tiếng, mà em không làm được. Trinh đồng ý với Hạnh.
sẽ có một cái phần nhỏ họ đánh đổi để họ nổi tiếng. Nhưng mà rõ ràng Hạnh thấy trên bàn này cả Trinh, cả Đăng, cả Minh đều đi lên bằng năng lực mà. Đúng không? Đúng không mọi người? Ôi là trời, sao vậy mọi người? Đang vui mà trời. Cho tiếp đi. Có một mình mày không vui. Có luôn. Tao đang rất vui luôn. Đang uống luôn. Tao đang rất Thôi, vui. đóng tiếp rồi, đóng tiếp. Những ký ức cô độc nhất đôi khi lại xảy ra vào lúc xung quanh ta đông đúc nhất. Là do mọi người không hiểu Hạnh, hay Hạnh đã chưa thật sự mở lòng với chính mình? Đảo ký ức. Đồng tiền nên là động lực hơn là áp lực. Đi đường sang có mệt không? Khá là mệt. Hạnh tới bến Bình An xong rồi tới đây luôn đúng không? Ủa này Dạ. đã đi qua bến Bình An rồi hả? Dạ không, cái bến Bình An là cái bến đón các bạn. Đón mình gọi hòm hòm bến Bình An ai trước. về đâu tưởng đến nó rồi mà mặt còn căng dữ quá. Thôi em giới thiệu với chị luôn nha. Trú Đảo Trác Thúy Miêu thì Hạnh đã biết rồi ha. Idol của Hạnh. Dạ, còn đây là Hồng Kim Hạnh. Người bạn tự miêu tả mình là không có khéo trong giao tiếp và rất là dễ mất bạn và rất là dễ bị cô lập thành một hành tinh riêng biệt, và đến bây giờ bạn ấy không lý giải được tại sao mình rất khó có bạn, rất khó kết nối với những người bạn mặc dù mình rất là chân thành với bạn. Cái tâm mình cũng trong sáng thôi, và em cũng kiểm chứng là thật sự tâm bạn trong sáng thiệt. Đó, qua một cái màn lọc về nhiều cái thời gian mà ký ức và sự giao tiếp khác nhau và sự quan sát lâu dài. Đây là một người bạn thật sự cái tâm rất lành, sẵn sàng sắn tay áo cho phụ bạn mình, nhưng nói câu gì ra là bạn mình không thích. Trong một nhóm bạn đông á thì sẽ rất là dễ bị cô lập, và càng nói sẽ càng dễ bị cô lập. Và đỉnh cao của sự cô lập đó là trong một ngày mà tụ tập lại những người bạn mới quen, bạn của em. Nên là bạn của em giới thiệu bạn của em cho Hạnh. Thì sai lầm của em mà để em đi ngủ sớm lúc 12 giờ để các bạn ngồi nhậu với nhau tới 4 giờ sáng. Và khi tất cả các câu chuyện đổ dồn qua Hồng Kim Hạnh và cái câu hỏi lớn nhất là tại sao tôi chưa nổi tiếng đến mức rõ ràng, thì kết thúc là một cuộc chiến tranh lạnh mà tất cả mọi người về một phía và Hạnh một mình một phía, và Hạnh trách là tại sao Trinh đi ngủ quá sớm không ở đó để giúp Hạnh cái cuộc chiến này. Hạnh có thể miêu tả lại là quan điểm nào để khiến bạn bị cô lập không? Tại vì thực ra nó cũng chỉ đơn giản thôi là có một bạn đặt ra câu hỏi là tại sao trong tất cả chúng ta chưa có ai nổi tiếng một cách rực rỡ. Thì Hạnh nói là theo Hạnh, ngoài tài năng ra, tài năng là một cái gì đó không phải bàn đến ha, thì có 3 cái yếu tố tiên quyết để mình sẽ trở nên nổi tiếng rực rỡ. Theo mấy bạn định nghĩa chữ rực rỡ là kinh khủng lắm, là giống như ngôi sao hạng A vậy đó trong cái thời đại ngày nay. Đầu tiên là tiền, thứ hai là mối quan hệ, và thứ ba là hào quang. Còn những cái yếu tố dây mơ rễ má khác đó là sự tận lực với nghề, đam mê nghề, cống hiến thời gian mình dành cho nghề, cái đó nhiều nữa. Thì cái cục diện xã hội ngày nay nó là như vậy. Các bạn không đồng ý. Thấy quan điểm này nó đúng mà. Đó. Rồi sao? Ủa rồi sao mấy đứa kia cự cái gì? Đó chính vấn đề. Trinh nghi là có vấn đề khác ngoài vấn đề đó nên mọi người mới cự. Cuối cùng là cái cách Hạnh diễn đàn sao mà suốt 4 tiếng đồng hồ mà tạo ra chiến tranh lạnh như vậy. Chứ cái ý là cái một cái sự thật hiển nhiên và Yeah. thực tế như vậy, có gì đâu. Tại sao thế hôm đó cuối cùng là mọi người trách em như thế nào? Mọi người nói là nghệ thuật là một cái gì đó nó không có định nghĩa được bằng tiền. Không có tiền cũng làm nghệ thuật được. Nhưng mà không nổi Và thôi. Thì cứ làm đi, có điều không nổi thôi. Và một bạn cũng nói với em trong cái nhóm đó là từ trước đến giờ tôi chưa bao giờ nhờ cái mối quan hệ nào để tôi có được vị trí ngày hôm nay. Vậy Cướp chắc vị từ- trí đó của bạn chưa lớn lắm đúng không? Đó, bây giờ nếu mà bữa đó có chị Trác Thúy Miêu đó là bạn đâu có bị công kích đâu. Nhưng mà để lại cho Hạnh nhiều cái tổn thương sau cái lần gặp gỡ với những người lạ. Hạnh bị sốc. Bạn Hạnh này là một diễn viên, đa số những thời gian của bạn là dành cho các vai diễn ở trên truyền hình. Em nhớ một chi tiết khiến cho mọi người công kích Hạnh nhiều là Hạnh bảo Hạnh đã từng làm việc trong một tờ báo, nên Hạnh chắc chắn một điều là không thể nào chỉ bằng cái thực lực và tài năng mà mình có thể đi lên được, mà họ phải cần sự nỗ lực, đôi khi còn phải mua giải, rồi còn phải sự bao bọc mối quan hệ. Bạn làm cho cái việc mà cố gắng phấn đấu trên một nghệ sĩ
thì Hạnh vô tình bị ghép theo một cái tội danh đó là rất tiêu cực và tiêm nhiễm sự tiêu cực đó vào cho những nghệ sĩ trẻ đầy tâm huyết. Thì cô bạn rất là tội ở một chỗ là không có ai Kìa, nói cùng hai nói. hai thực tế mà hai đứa em vừa mới nói với chị khác nhau. Ban đầu nếu mà theo như lời Hạnh nói thì chị thấy là đúng. Là chúng ta cần sự hỗ trợ của đồng nghiệp, chúng ta cần những cái gọi là hoạch định mang tính lý trí thì đúng, có chiến lược, có chính sách, yes thì đúng. Nhưng mà còn nếu là phải dùng những thủ đoạn bên ngoài, chị cũng không nghĩ như vậy. Và chúng ta có thể nói là cái này là do cái cách chắc là cách bạn mô tả nó thôi. Nếu mở rộng mối quan hệ thì chị với Trinh cũng nói rằng là em không thể cứ cô lập và ngại lại gần các ngôi sao lớn, sợ bị mang tiếng là đu bám. Hãy thoải mái xông tới lại gần, làm quen, tạo mối quan hệ, biến cái Facebook cá nhân của mình thành một cái CV công việc để cho mọi người biết tôi là nghệ sĩ, tôi đang hoạt động, tôi giỏi nghề lắm nè, tôi được tin tưởng nè. Thì cái đó thì đúng. Nhưng mà có vẻ như Hạnh đêm hôm đó đã nói nó ở một góc độ cực đoan hơn. Cái cách truyền tải của em có thể là không rõ ràng bằng ngày hôm nay chẳng hạn. Hạnh thấy là mọi người rất là say sưa với cái việc mà nói thật với nhau trong ngày hôm đó. Muốn những người đồng đội có thể chia sẻ cho mình là cái điều đó đúng hay sai. Nhưng mà khi mà tới câu chuyện nói thật của Hạnh á, là Hạnh khẳng định luôn là Hạnh khẳng định luôn, Hạnh chưa cho mọi người cái suy nghĩ là cái việc đó đúng hay sai. Nói là ngày xưa Hạnh rất là thích làm người nổi tiếng, nhưng mà hiện tại bây giờ Hạnh muốn lấy chồng ở ẩn. Thì mấy bạn cự từ câu đó. Mấy bạn không thích. Mấy bạn nói nếu như Hạnh còn muốn làm nghề thì Hạnh nói chuyện với tụi tớ tiếp tục. Tại vì tụi tớ ở đây ai cũng máu nghề lắm. Còn nếu muốn ở ẩn lấy chồng ở ẩn thôi, nói chuyện có lẽ là đêm đó Hạnh không trả lời rõ ràng nên mọi người hiểu lầm là bạn bị lan man. Cuối cùng là muốn hay không muốn. Chắc là nghĩ. Chứ không phải là cái nội dung của câu chuyện đáp án kết quả. Thôi thì mình lấy tạm đêm đó là một cái dấu mốc để cho chị Miu hiểu thêm về những cái mâu thuẫn nội tâm giữa Hạnh và một nhóm người được gọi là nhóm người không hiểu mình đi. Để mà tìm ra cái căn nguyên của nó bắt đầu từ ký ức nào vậy? Cái cảm giác mình phải luôn luôn cố gắng phấn đấu, phải nỗ lực nhiều hơn gấp 100 lần. Từ năm Hạnh 19 tuổi, Hạnh đã là lao động chính của gia đình rồi. Thì lúc đó Hạnh có những cái ước mơ là đi du học. Đi du học sau đó rồi cũng lập gia đình rồi ở ẩn á. Chứ không có thích là làm nghề, tại vì năm 19 tuổi thì Hạnh đã có. Đứa nào đi du học mất công đi du học về nhà lấy chồng rồi ở ẩn nha. Tốn cái mảnh bằng của người ta. Tại vì lúc đó là em đóng phim vai chính rất là sớm. Cái cảm giác như mọi người chỉ cần nói một câu, ví dụ như mọi người chỉ chọc thôi là Hạnh ơi hôm qua thấy em đi với ai đó nha, cái mình đâu có đi với ai đâu, và tự nhiên cái giả bộ đứng thanh thiên bạch nhật la lớn là hôm qua thấy nó đi với này nữa kia, là mình cũng cảm thấy trời ơi sao họ có thể họ thị phi mà họ có thể hoang tưởng đến như vậy. Em là cái người có sao nói vậy, họ là có thì có, không có thì thôi, chứ tự nhiên cái mình phải chấp nhận người ta đàm tiếu, người ta trêu đùa mình như vậy thì em không có cảm thấy mình không phù hợp. Xong em có nói với gia đình là ba mẹ ơi con muốn đi du học. Xong rồi ba mẹ em trả lời là nhà sắp bán rồi, đi du học cái gì. Em bị sốc bởi vì không phải một lần bán nhà mà em phải chuyển nhà tới 13, 14 lần rồi. Cho đến tận ngày hôm nay là 32 tuổi thì em mới vừa chuyển sang một căn chung cư. Nên em không tự tin nói chuyện với ai hết, không tự tin chia sẻ điều này với các bạn. Nên em mất bạn rất là nhiều trong khoảng thời gian đó. Khó khăn thì mình cũng cần các bạn ở bên cạnh mình. Có thể là không phải giúp đỡ về mặt vật chất, cũng là tinh thần nói chuyện qua lại. Có những cái mình chỉ là chia sẻ thôi, mấy bạn nghĩ là mình sẽ nhờ vả đó, nên em ngại. Thế là em không có biết cách mà để tạo ra mối quan hệ hoặc là để giữ gìn một cái mối quan hệ. Là liên quan gì đến những lần bán nhà? Bởi vì em phải ở nhà thuê và em cảm thấy như cái đó là cái nơi an cư thì mình mới lập nghiệp được, mà mình cũng không biết là ngày mai mình ở đâu nữa. Rồi cái em nếu mà phải ở nhà thuê mà vậy thì ta đi về, ta đi bộ đội. Chị vẫn đang ở nhà thuê nè em. Tiêu cực một rồi. tỷ lệ phần trăm rất lớn dân Sài Gòn, thành phố đang là trụ cột kinh tế của cả quốc gia này đang ở nhà thuê. Đó là cái nếp sống ở đây. Em sao vậy? Không những ở nhà thuê mà mình còn phải kiểu như là mình không có những cái công việc nó ổn định để mà mình lo cho rồi. Một tỷ lệ phần trăm rất lớn của cư dân thành thị này cũng đang không có công việc ổn định nè. Em sao vậy? Một cái quan trọng đó là không có một cái bờ vai hoặc một người bạn thân, một người bạn tri kỷ. Cái đó gần 100% tỷ lệ cư dân thành phố này cũng đang vậy đó. Em sao vậy? Hello.
và em cảm thấy như là mình bất lực với nghề của Năm mình. nay nhiêu tuổi? Dạ 32. Và tự tin rằng là bi kịch của mình to tát nhất. Ừm, Và em sợ rằng, em vừa nói rằng em sợ rằng mọi người sẽ không nghe được câu chuyện của mình. Em sợ rằng sẽ làm lây lan năng lượng tiêu cực. Em biết vì sao em sợ không? Tại vì em đã làm lây lan năng lượng tiêu cực trước đó rồi, chuyện không liên quan đến 32 lần chuyển nhà. Em có sở thích đó từ trước khi em chuyển nhà. sở thích lây lan một tiêu cực. Những chuyện rất bình thường mà một người đang tạo lập sự nghiệp ở một thành phố luôn vận động và thay đổi như thế này phải đi qua. Nhưng đối với em nó sẽ phải là em biến nó thành một vết thương, một dấu ấn, khiến cho cái tác động đớn đau của nó lên em khiến cho em rất cần để chia sẻ điều đó với bạn bè. Em rất cần bạn bè. Đúng rồi, rất cần, và em rất là cô độc. Ừ. Cái điều mà em tiêu cực nhất sau mấy cái lần chuyển nhà là em bị khước từ tình yêu bởi vì em không có nhà. Ừ. Mà không phải một lần mà là 3 lần, 3 người khác nhau. Rồi người đã nói với em là Người đầu tiên á, thì cũng là chơi chung sớm với nhau, cho nên thành ra em thấy là bạn đó giống như là thanh mai trúc mã của mình á. Nhưng mà cái thời gian đó gia đình em bắt đầu có biến cố và em không tự tin đối diện với bạn đó. Rồi xong đó bạn đó nói là anh phải nghe lời mẹ và anh chỉ có một mẹ thôi, cho nên thành ra mẹ anh muốn vậy á, mẹ muốn anh lấy người khác. Rồi, người thứ hai. Người thứ hai thì họ biết là em bán nhà nhiều quá, họ hỏi ngược lại là ủa tại sao gia đình em bán nhà nhiều vậy? Họ muốn khai thác cái lý do vì sao, nhưng mà cái điều đó là cái điều cá nhân, cho nên thành ra em không chia sẻ. Xong rồi người ta cũng tự tìm hiểu, người ta biết được và người ta nghĩ rằng là nếu mà mình lo cho cô này xong mình còn phải lo cho ba mẹ cô này nữa thì mình không có đủ sức, nên là nó cũng nói thẳng, nó viết một cái email dài luôn. Và nó gửi từ bên Mỹ về, là anh không có đủ sức. Rồi cái người thứ ba, sau khi chở em về cái căn nhà thuê của em còn nhớ là nguyên một cái dàn chuột cống nó chạy lên, thì bạn nó nói là ủa em ở đây đó hả? Sau đó biệt vô âm tính, không tương tác với mình nữa, Mừng quá. không cưa cẩm mình nữa, May quá. mình không liên lạc được. Dạ. Rồi Không, Trinh chắc chắn Hạnh không phải là cái người đam mê vật chất, nhưng mà cái nỗi lo nó lớn. Cái nỗi lo nó lớn là tại vì cách đây vài tháng Hạnh có một bạn rất là thân, cái người đó sẵn sàng coi như là giúp đỡ Hạnh mà không cần phải đòi hỏi Hạnh phải trả cái gì cho người ta hết, mình là người khác phái nha. Có thể là mình không, lúc đó mình không có tiền thì bạn đó có thể cho mình tiền, mà nói là cho mượn nè, có thì trả, không có thôi, kiểu vậy, không cùng máu mủ gì hết nhưng mà vẫn giúp đỡ Hạnh kiểu như vậy. Thì Hạnh nghĩ là trời ơi tại sao mà cái người này giống như ông Bụt bà Tiên ở đâu ra trong thời đại này vậy, mình phải giữ mối quan hệ này. Nhưng mà tự nhiên đùng một cái mình thấy cái cảm giác đó bị mất hết. Tại sao? Tại vì cũng chính người đó nói với Hạnh một câu: khi nào mày có tiền thì mày hãy nói chuyện với tao, và khi nào mày có nhiêu đó tiền thì mày nói gì cũng đúng. Có nghĩa là cái câu nói của Hạnh với cái người bạn đó không còn giá trị gì nữa hết. Và sau đó các bạn đó không liên lạc với Hạnh nữa. Cái xong đó Hạnh nói ủa sao kỳ vậy, cái Hạnh muốn đem cái sự giúp đỡ đó trả lại cho người ta. Cái người ta nhắn tin một câu là không cần trả lại, khi nào có tiền đi hãy nói chuyện. Cái xong Hạnh bị ám ảnh thì Hạnh mất đi một người bạn kiểu vậy. Không phải chỉ là kiểu như vậy. Khi mà em nói kiểu như vậy đó là cái em nghe thấy, chứ không phải là cái bạn nói. Dạ. Nên là em rất là bị sốc. Cái sao em thấy là Và người ta nói như vậy với em là đúng thật sự. Chỉ khi nào em không còn âu lo về đồng tiền nữa, em mới bình tĩnh để làm bạn bè, em mới bình tĩnh để mà sống, em mới bình tĩnh để mà có một cuộc vui với những bạn bè mới, nói về những điều mà tất cả mọi người cùng quan tâm, chứ không phải là một cái áng mây mờ của một nỗi ám ảnh cá nhân. Không ai có thể đánh giá được bi kịch của ai là to lớn hơn, bi kịch của ai là nặng nề hơn. Có thể cũng ngần ấy gánh nặng kinh tế trên vai người này là chịu đựng được, trên vai người khác là không thể nào chịu đựng được. dạ đúng rồi. Trong cái đêm ngày hôm đó thì Hạnh cũng có nhấp rượu một chút rồi, thì giống như là ký ức nó cũng ùa về, như mình nhớ người ta quá. Xong rồi bắt đầu cái mọi người cứ hỏi là làm thế nào để tỏa sáng rực rỡ như thế này thế kia nổi tiếng. Tự nhiên cái Hạnh nhắc cái chữ đầu tiên là tiền. Đó là vậy. Nó lại khơi nguồn. Nó là vậy đó, chứ không phải tự nhiên là mà Chứ mình... em minh chứng là cô bạn của em rất cùng nguồn năng lượng với em luôn luôn cảm nhận được cái sự trong lành. Chúng ta sẽ chọn một cái yếu tố quan trọng trong cuộc đời mình và đặt nó lên làm cái định hệ giá trị. Tất cả những thứ khác đều sẽ phục vụ cho nó. Thì nếu mà là cái năng lượng của em là năng lượng tích cực ngay từ đầu, hoặc có người nắm tay em ngay từ đầu á,
thì em sẽ đặt những thứ em yêu thích lên đỉnh hệ giá trị. Và em sẽ làm tất cả mọi thứ để phục vụ cho cái này. Thì năng lượng của em sẽ rất tốt. Nhưng khi đó em đã đặt nỗi âu lo về tiền bạc của mình lên đỉnh hệ giá trị. Cho nên tất cả mọi câu chuyện, tất cả mọi quan niệm của em nó bị xà quần quanh đây nè. Và đương nhiên nếu mà là một người bạn trai đến với em, một cô gái xinh như thế này, sẽ ước mơ có những cuộc nói chuyện lãng mạn. Những người bạn mới quen sẽ ước mơ được chia sẻ rằng là công việc của bạn sao, thú vị không, chỗ bạn chạy show hôm nay chương trình như thế nào, bạn yêu nghề của bạn không, học trong trường sân khấu rồi đó, bạn được học cái gì rồi. Nhưng không, em không có thời gian để chia sẻ những thứ đó. Tiền trời đất ơi. Thì đó, cái năng lượng tiêu cực mà chị nghĩ và mọi người đang nói tới là vậy. Sự âu lo bị chi phối tuyệt đối và toàn bộ. Có những người âu lo về tiền riết thành thú vui, thành cơn nghiện. Có những người họ kiếm rất nhiều tiền nhưng họ vĩnh viễn không bao giờ thoát nghèo. Họ vẫn âu lo, họ vẫn sợ chết đói vào ngày mai. Ngay cả chị và Trinh có những người bạn chung rất giỏi giang, rất thành đạt, có tất cả mọi thứ, nhưng vẫn luôn âu lo về một rủi ro biến cố nào. Chỉ vì thuở thanh xuân họ đã từng rất khó khăn. Chỉ vì thuở thanh xuân họ có thể có tiền ăn ngày hôm nay, không có tiền ăn ngày mai. Vậy nếu em tiếp tục chọn đặt cái điều đó lên đỉnh hệ giá trị của em, đến nỗi em yêu mến nỗi lo về tiền của em đến như vậy, em sẽ không bao giờ có tiền, hoặc không bao giờ có đủ tiền. Không phải là hiếm hoi đâu, chị nghĩ là nhiều bạn trẻ cũng bị cuốn vào nỗi lo này, rồi áp lực gánh nặng gia đình. Bạn này có gia đình ở Sài Gòn, còn nhiều bạn gia đình nợ nần dưới quê. Nhưng mà sẽ có cách để chúng ta hạnh phúc mà. Bắt cái con lo tiền nó ở yên trong cái nơi của nó, không dắt nó theo đi chơi, không dắt nó theo đến những buổi tình tự, và cũng không cho nó ngồi cạnh mình cái ngày mình xét là đây có phải là chàng trai của cuộc đời mình hay không. Thì không cho cái con âu lo tiền bạc mà chứ kiếm được nhiêu tiền lo cho má mình được không. Đừng cho nó chen miệng vào. Em đã để cho cái con nó tung hoành ở khắp mọi nơi. Trinh phải xin lỗi Hạnh là bởi vì đêm đó Trinh không có mặt để có thể bảo vệ Hạnh trước cái cuộc tranh luận mà cái kết quả nó sẽ diễn ra không thể nào thay đổi được. Và Trinh cảm thấy là nếu có Trinh ở đó, Trinh có bịt miệng Hạnh lại, thì Hạnh vẫn đang suy nghĩ cái điều đó một cách rất là lớn. Trinh sẽ không thể ngăn được Hạnh không nói chủ đề đó ở một cái nơi khác, ở một cái buổi tiệc khác, một nhóm bạn khác. Hạnh có nghĩ vậy không? Bạn luôn luôn bị rơi vào trong cái bẫy của chính mình, là bị chính cái áp lực đồng tiền đó đè nát mình trong một cái vũng bùn mà mình nghĩ rằng là do tiền đè mình, nhưng không nghĩ rằng đó là do những cái ám ảnh của chính mình tạo ra. Thế này, chị thì chị nghĩ tiền thì đằng nào nó cũng đè thôi. Nếu mà mình đang gặp những khó khăn trong cuộc sống thì đằng nào tiền cũng đè rồi. Nhưng mà tiền là một thứ có thể kiếm ra được, có thể ra đi, có thể chuyển hóa. Chuyện của tiền là chuyện của tiền. Vị du khách ngày hôm nay đang nói với chúng ta về tình bạn, sự thiếu vắng của tình bạn, của những bờ vai, của lòng thông cảm của mọi người xung quanh đến với bạn. Đảo ký ức, nó là một nơi khi mà mình bắt đầu thân với ai á, mình hay kể về những kỷ niệm của mình, quá khứ của mình, để bắt đầu mở những cái hộp bí mật và bước vào cuộc đời nhau, trở thành người thân của nhau. Cái đảo ký ức trước khi mà nó đón du khách á, nó cần có những mảng xanh, nó cần có con này con kia nến thơ chạy, nó cần có suối, nó cần có cả tuổi thơ, nó cần có những câu chuyện buồn vui, nó cần có vài một cuộc tình cũ để chia sẻ, để dẫn người ta đi tham quan. Đây nè, cuộc đời của Hạnh nè, bạn coi nè, ngày xưa là Hạnh ở đây nè, Hạnh học cái trường này nè. Bước chân lên đảo ký ức của Hạnh sẽ chỉ là 32 lần chuyển nhà, sẽ là 3 lần từ chối, sẽ là một người bạn quay lưng với mình, sẽ là một câu hỏi chừng nào có đủ tiền thì nói cái gì mới đúng à, sẽ là một tình yêu thương rất lớn Hạnh dành cho mẹ và em mình. Nhưng trong tình yêu thương đó Hạnh có sự uất ức và nỗi căm giận là vì sao tôi vẫn chưa được sống cho đời sống của mình. Hòn đảo của em khô cằn, đầy nỗi sợ hãi, và em nghênh đón họ đến hòn đảo của mình. Ngay trong buổi nói chuyện sơ giao với các bạn mới quen đầu tiên, một con voi khổng lồ đứng ngay trong phòng, một áng mây u ám, những nỗi ám ảnh. Nó đã đi với em đủ lâu và đủ nặng nề. Cẩn thận là đủ lâu và nặng nề để trở thành trường hợp bệnh lý. Nó mang một cái tên khiến cho chàng trai nào cũng phải lập tức suy nghĩ rằng là em có dụng ý khi đến với anh ta hay không. Mặc dù biết rằng là nếu quay thuyền thì sẽ bỏ em lại cô độc trên cái hòn đảo đó.
nhưng họ phải cứu thân họ trước. Đời mà. Hạnh đã nghĩ đến cái điều gì tích cực trong đời sắp tới không? Sau cái buổi nói chuyện với các bạn của Trinh hôm đó, thì anh nghĩ là cái điều mà sắp tới mình nên làm á, là một á, là mình nói ít thôi. Và vì có những cái hoàn cảnh mà thực ra là chưa có đúng cái thời điểm mà mình phải nói ra. Mình đừng có nên trải lòng nhiều quá, đừng có phải móc ruột gan rồi kể từ A đến Z, người ta không có hiểu. Trong một cái khoảng thời gian ngắn gì người ta không có đủ nhận định. Cái vấn đề ở đây không phải là Hạnh khép mồm lại, nói ít thôi, không ai hiểu mày đâu. Đừng trừng phạt bản thân mình như vậy. Cái cách mà em đang nói đây không phải là cái cách em đang làm hòa với cuộc sống, để tìm ra một cái giải pháp để mình vẫn có đời sống bạn bè, thì em mới đủ năng lượng để tiếp tục gánh vác trên vai cái gánh nặng gia đình, đúng không? Dẫn chị đi thêm vài bước nữa trên hòn đảo của em, cố gắng cho chị nhìn thấy một cái gì đó đã từng tốt tươi hoặc vẫn đang tốt tươi. Hãy chọn nghĩ về nó luôn ở đó, trong cuộc sống của em, trong quá khứ của em, trong kỷ niệm của em, nó luôn ở đó. Đừng ngược đãi những khoảnh khắc đẹp em từng có. Ba em mất vì phổi, em đã âu lo như thế nào? Lời nói yêu thương nhất ta từng gửi gắm lại cho em là cái gì? Nhắc tới mấy chuyện đó chắc. Đó là những điều tuyệt đẹp Dạ. mà người ta sẽ vô cùng sẵn lòng bước lên hòn đảo của em. Nếu em có khóc sẽ ôm em, sẽ vỗ vỗ. Tại vì tình cha con là ngôn ngữ ai cũng có thể hiểu được, ai cũng có thể bước vào thế giới của em mà lòng rất là ấm. Chị không nói rằng là hãy dựng lên những cảnh giả giống như mấy cái resort bây giờ dựng ba cái cảnh giả. Cảnh thiên nhiên bao giờ cũng đẹp nhất. Những kỷ niệm có thật, em đã không nghĩ đến chúng từ lâu rồi. Em cố tình không nghĩ đến nữa. Do đó đảo của mày xấu quắc. Kiểu như là những cái gì mình muốn yếu đuối mình cũng không thể hiện ra được. Tại vì đó là những, mình đã không yếu đuối lâu nhưng lắm đó rồi. mới chính là những điều mà mọi người muốn chia sẻ với em. Dễ chia Em bị sẻ. dở chỗ đó. Tự nhiên mang chuyện tiền đó chia sẻ với người mới quen không được kỳ. Chị bước vào thế giới một cô gái mềm mại nè, mẫn cảm nè, yêu gia đình nè, cương trực nè, lương thiện nè, không thích đánh đổi nè. Em vẫn giữ quan điểm của em không bao giờ chọn lầm bạn. Nên dù là kết thúc những cái chiến tranh lạnh, các bạn nói sao bạn của cậu kỳ quá, bạn của cậu gì mà nói chuyện tiền không à, bạn của cậu tiêu cực quá, bạn của cậu phải lạc quan lên, sao cậu chọn bạn gì mà gu kỳ quá vậy, không giống cậu chút nào. Em cũng tự hỏi lại em là em chọn bạn của kỳ không. Nhưng khi mà em nhìn vào mắt Hạnh, em nghe giọng Hạnh, em luôn cảm thấy an tâm. Bạn của tôi biết họ có cái gì chứ. Hạnh được quyền thực dụng, Hạnh được quyền nói về tiền, nhưng Hạnh có sự chân thành rất là rõ ràng. Hạnh có sự chính trực và thiện lương. Cái điều đó Hạnh không thể từ chối bởi mình được. Và cái sức hấp dẫn đó làm cho Trinh lúc nào cũng muốn làm bạn của Hạnh hết. Chỉ là quá bận rộn chúng ta không thể kết nối được với nhau nhiều. Nhưng Trinh thích Hạnh như là Hạnh ở trên Đà Lạt, chia sẻ một cách thật lòng tất cả những gì mình suy nghĩ, cười vào những cái khó khăn của mình bằng một nụ cười rất là gượng gạo nhưng mà rất là an yên. Trinh thích cách Hạnh nói chuyện về bánh kem và sữa đậu nành, thích Hạnh nói về cái chữ yêu đời á, cái cấu hình miệng rất là dễ thương, về những cái vai diễn, về những cái điều tốt đẹp, về cái người bạn cũ của Hạnh. À, quên mất, có chuẩn bị quà cho Hạnh nè. Một dây chuyền có một cái mặt cỏ 4 lá topaz, tượng trưng cho năng lượng tiềm ẩn, giống như cái nhẫn mà Trinh tặng chị Miu. Cỏ 4 lá nó có hy vọng, nó có niềm tin, nó có tình yêu, và tất nhiên nó có cả sự may mắn nữa. Trinh mong là Hạnh có những điều đó, thì Trinh mong là Hạnh đeo cái dây chuyền này sẽ gợi cho Hạnh nhiều cái điều tích cực. Sẽ không nghĩ là mấy đứa bạn này nó có nhìn vô túi tiền mình nó chơi không ta, mà sẽ nghĩ là mình có câu chuyện gì, có điều gì có thể cùng chia sẻ với nhau mà không liên quan đến tiền không. Đi về trồng trọt cho hòn đảo của mình, cho đến khi nếu nó là một nơi lý thú để em sống thì nó sẽ là một nơi lý thú mà nhiều người muốn đặt chân đến. Yes. Okay. Chưa, còn quà nữa đó nha. Trời. Đây hộp quà nữa. Cái hòn đảo này chắc chắn là cần mùi thơm, cần ánh sáng này, tẩy tế bào chết. Có những cái gì mà nó đã chết rồi ở bên ngoài, nó đã tồn tại đó lâu lắm rồi, để bảo vệ hoặc là để được lột ra. Nếu mà nó ở đó lâu quá mà Hạnh không thấy được bảo vệ thì chắc là nó phải để được lột ra rồi. Một chút xíu xà bông thơm tho cho cuộc sống sáng hơn, và tinh dầu cho hòn đảo của Hạnh ấm áp. Đây, món quà của Hạnh từ cỏ mềm homemade.
From Irene và Cỏ Mềm with love and Trinh và chị Miu. Và như chị Miu nói, Trinh ước ao là được Hạnh nắm tay dẫn Trinh đi. Hạnh thích cái ăn món này lắm nè Trinh. Hạnh thích được đi cái chỗ này, Hạnh thích đi thuyền giống hôm bữa mình đi lắm. Hạnh thích Đà Lạt ở chỗ này chỗ kia. Hạnh mơ ước có cái áo này. Trinh thấy đôi giày nào đẹp, Trinh thấy cái bạn đó làm sao. Trinh ước ao là người bạn của Trinh á có thể như cô ấy xứng đáng được nói điều một người phụ nữ thích, được nói điều là mà cô ấy không tự trừng phạt chính mình bởi những cái áp lực mà cuộc sống đã dán lên. Trinh luôn luôn yêu quý Hạnh và Trinh nghĩ là cũng có nhiều người bạn cũng yêu quý Hạnh. Dù cho Hạnh có kể về áp lực đồng tiền hay là kể về điều gì đi chăng nữa, Trinh nghĩ là mình vẫn yêu quý Hạnh. Cảm ơn chị Miu, cảm ơn Trinh. Tự nhiên chưa bao giờ ai thấy Hạnh khóc trong mấy cái talk show. Ê, khóc có gì là xấu bà? Không phải vì mình không nghĩ luôn, không nghĩ là mình khóc được luôn á. Tại vì Nhưng mà lâu lắm cảm giác rồi. rửa mắt sướng không? Dạ. Ôi Trinh thích Hạnh thế này hơn là Wonder Woman á. Kiểu như là tôi có thể giải quyết được hết tất cả mọi điều. Trinh thích Hạnh thế này hơn. Không phải là yếu đuối nha, mà là Mềm Hạnh mại, chịu cho người ta nắm tay. mềm mại và thật thà. Dạ. Dễ chịu hơn rất nhiều rồi. Ok. Ôm cái nè. Ui bạn của tôi ơi. Kệ từ đó nói gì nói. Mình là mình thôi đúng không? Đi về cẩn thận nha. Ok. Muốn ghé nhà tôi chơi khỏi ghé đảo nữa. Rồi. Thuyền đã đợi Hạnh ngoài kia. Anh còn muốn nói gì với mọi người và chị Miu không nè? Thấy là Hạnh cũng cần, Hạnh cũng tâm đắc cái câu của Minh Xù trong đêm đó, là cái cuộc đời của con người á nó giống như một cái bộ bài. Khi mà mình đã dỡ ra hết những cái lá bài đen rồi đó, thì bây giờ mình phải nên từ từ mà tận hưởng những cái lá bài đỏ còn lại trong cuộc đời của mình, chứ không phải ai cũng xuôi hoài được. Cái điều đó thì làm cho Hạnh có thêm cái động lực và niềm tin là sau này mình sẽ có những cái may mắn hơn, mình sẽ gặp được đúng người đúng thời điểm hơn, và mình sẽ sống thật với lại tính cách của một người con gái hơn. Tại vì hồi trước đến giờ Hạnh cứ bị nói người đàn ông thôi á, nhưng sau ngày hôm nay em nghĩ là em nên mở lòng hơn và đổi thay nhiều thứ hơn. Em cười đẹp lắm. Em cười nhiều lên. Dạ. Không cần lý do. Vì một ngày chàng trai của em sẽ xuất hiện. Thấy em như vậy, anh ấy sẽ chủ động đến với em và hỏi em bị vậy lâu chưa? Để tắt luôn cái chương trình ngôn tình này. Trinh nghĩ là Quyền đang đợi và Hạnh nên về đi trước khi chị Miu lại phát ngôn những cái con dao khác phúc vào trái tim em vừa làm của bạn ấy. Chị ra. Thôi Hạnh cứ đi đi. Hạnh đi để chị Miu ở đây. Để Trinh chờ chị. Bye Trinh, bye chị. Rồi, cảm ơn Hạnh. Chào mọi Bye người. bye. Đi cẩn thận nha. Đảo ký ức. Chào mừng Hồng Kim Hạnh đã quay trở về sau chuyến du hành ở đảo ký ức của mình. Chúng tôi ngồi ở đây và quan sát cuộc trò chuyện của bạn cùng với những người đồng hành của mình trên đảo ký ức. Và chúng tôi hy vọng rằng một vài thông tin sau đây có thể giúp cho Kim Hạnh có thể quay trở về với thực tại của mình, bài trí lại cuộc sống và có thể tiến về phía trước một cách tích cực hơn, nhẹ nhàng hơn và có thể giải quyết được những vấn đề mà vốn dĩ nó đã là những cái điều rất là u uất ở bên trong của bạn. Những cái mắc mứu trong lòng của bạn nó xuất phát từ trước cái thời điểm mà ở cái năm 19 tuổi, cái cô gái thanh xuân Hồng Kim Hạnh đó bỗng bị vỡ òa ra với một cái ước mơ không tròn trịa của mình, không được gia đình đáp ứng. Nhưng thực tế thì đó là một sự kiện vô cùng đáng giá về mặt tâm lý. Và nhận thức của bạn được củng cố, được tạo ra một cái niềm tin bởi cái sự dày lên trong những cái lần chuyển nhà của bạn, trong những cái lần khước từ mà bạn trai đã nói bằng cách này hay cách khác, bằng cách trực diện hoặc là im lặng rời đi. Thì tất cả những cái điều này đều được bạn quy về đúng cái mấu chốt, cái điểm mà bạn đã cắm chốt nhận thức của mình. Thực tế thì xung quanh cuộc sống của Hạnh có rất là nhiều vấn đề. Ở đó bạn có thể đã có một cái sự kết nối rời rạc với gia đình của mình trước những cái năm tháng thanh xuân, có nghĩa là từ thời thơ bé, từ thời thiếu niên, để rồi bạn có thể đã thờ ơ với điều kiện gia đình, hoặc là gia đình cũng đã không có chia sẻ những cái thông tin đó với nhau, để rồi khi mà mọi sự cố diễn ra thì bạn đón nhận nó một cách quá bất ngờ, và cái sự bất ngờ đó nó làm cho bạn trở nên quá tải. Và khi nó quá tải như vậy thì người ta sẽ cho rằng mọi nguyên nhân, mọi cái xuất phát đau khổ trong cuộc đời của mình từ đây mà ra.
Và chính điều này nó làm cho bạn củng cố một cái niềm tin trong cuộc sống rằng là tiền là phương tiện để giải quyết mọi vấn đề. Và chị Miu đã nói với bạn một cái câu rất là đắt giá, đó là mọi chuyện trong cuộc đời của bạn chỉ có thể giải quyết khi bạn bình tĩnh với tiền bạc. Hy vọng rằng bạn sẽ phải có những cái bước thực hành sau đây. Trước hết là bạn sẽ phải cởi mở với cuộc sống. Bạn cởi mở với cuộc sống để bên cạnh cái chất liệu tiền bạc, bạn sẽ phải thừa nhận có những cái ca mà người ta thành công trong cuộc đời này, nó đến từ cái việc cho đi không toan tính. Nó đến từ việc là người ta đã lạc quan như thế nào trong cái sự khó khăn. Và nó đến cả bằng cái năng lực thực sự là cái yếu tố tiên quyết đi đầu. Chứ không có nghĩa là bên cạnh năng lực thì còn phải có là tiền bạc, nhưng mà tiền bạc đó cũng được tạo ra bằng chính cái năng lực của họ trước đó. Thì cái sự cởi mở là một cái mấu chốt rất là lớn để Hạnh có thể mở những cái cánh cửa khác. Và khi mà chúng ta đã có một cái nhìn nó trải rộng ra như vậy, thì cái việc mà bạn đã cắm chốt nhận thức của mình ở cái thời khắc năm 19 tuổi có thể là nó sẽ bắt đầu được tháo gỡ dần. Tâm thế của bạn không phải là tâm thế của sự tấn công, nhưng trong mọi câu chuyện thì bạn đều đẩy nó lên đầu tiên. Và chính cái điều này làm cho những người có liên quan trong câu chuyện họ bị tổn thương. Điều này nó hoàn toàn là một câu chuyện khác, nó thuộc về kỹ năng giao tiếp. Nhưng rõ ràng là khi chúng ta nhìn cuộc đời này một cách phiến diện, thì khi mà bạn giao tiếp, bạn cũng sẽ vô tình làm cho những người ở những cái góc nhìn khác của bạn, có những cái trải nghiệm khác của bạn, người ta có cảm giác là người ta không được tôn trọng. Và đó là lý do mà vì sao bạn đã thất bại rất là nhiều trong những cái cuộc giao tiếp, mặc dù tâm ý của bạn là một cái tâm ý rất là tích cực. Chúng tôi cũng sẽ không ôm một cái tham vọng là trong một cái câu chuyện ngắn ngủi vài 10 phút có thể dàn xếp được cuộc đời của một ai đó hoặc là thay đổi một ai đó. Nguyên tắc tối thượng nhất trong câu chuyện điều trị tâm lý và tham vấn tâm lý, nó sẽ là cái câu chuyện mà thân chủ phải tự nguyện. Thì chúng tôi hy vọng rằng là sau câu chuyện này, Hạnh sẽ là cái người chủ động để có thể sắp xếp lại đời mình. Cái thứ hai đó là bạn hãy cho phép bản thân mình đối diện với nhiều góc nhìn khác trong cuộc sống để mình có thể giảm bớt cái ám ảnh về tiền bạc. Cái sự ám ảnh này nó chỉ có thể được dỡ bỏ khi mà bạn chạm được đến những cái thành công mà ở đó bạn đã không sử dụng tiền là cái công cụ chính để có được thành công đó. Và chúng tôi tin rằng là trải nghiệm đã qua trong cuộc sống của cô gái 32 tuổi, bạn đủ chất liệu để đánh giá lại chính mình. Điều này trong Phật Pháp thì người ta dùng cái từ quán chiếu đó, có nghĩa là nhìn thấu suốt cả một hành trình. Thì bạn hãy thực hiện cái sự quán chiếu đối với bản thân mình để thấy rằng đã từng có những hồng kim hạnh ở những năm 23, 24, 26 tuổi, những cái sự kiện rất là cụ thể mà lúc đó mình đạt được một cái điều gì đó, rõ ràng không phải là do đồng tiền là cái tác nhân chính tạo ra cái điều này. Thì khi mà chấp nhận bản thân mình, thừa nhận cái điều này, thì cái con đường quay trở về từ đảo ký ức của bạn sẽ là một cái con đường mà chúng tôi tin rằng là bạn bước trên nó một cách tự tin hơn, vững chãi hơn. Và bạn không có còn bị những cái vết thương trong quá khứ làm cho mình trở nên chống đối với cuộc đời. Một chi tiết khác mà chúng tôi nhận ra ở Hạnh đó là bạn có một cái sự đấu tranh nội tâm gay gắt giữa một cái tôi rất là bản năng, một cái tôi mong cầu về sự thụ hưởng, một cái tôi đang rất là hậm hực với cuộc đời. Nó đã luôn đấu tranh với một cái siêu tôi mà với trải nghiệm của Hạnh, với tri thức của Hạnh, với một cái cô gái hiểu biết về cuộc đời, hiểu rằng là mình sẽ phải là một cái người ôn nhu với cuộc sống, mình phải là một cái người mà biết cởi mở với mọi người, mình phải là một cái người có những cái tôn nghiêm bản thân như thế nào và xây dựng hình ảnh của mình một cách chuẩn mực ra sao. Hạnh đã không có được một cái cuộc đàm phán, không tổ chức được một cái cuộc đàm phán giữa một cái cô Hạnh hiểu rằng là cuộc đời này thì nó có rất là nhiều điều hay ho, cuộc đời này thì mình cũng cần phải sống một cách cởi mở, với một cái cô Hạnh bị ám ảnh quá nhiều bởi những cái lần bước hụt trên cuộc đời này. Bản thân Hạnh sẽ cảm thấy mình lúc này lúc khác, lúc thì mình biết rằng là mình phải cố gắng, nhưng mình vẫn không tiêu trừ được cái niềm tin rằng tiền là cái yếu tố quan trọng nhất. Thì điều gì sẽ giúp cho bạn tổ chức cái cuộc đàm phán thành công? Nó sẽ là một cái phương thức chính, đó chính là nhận thức của bạn. Chúng ta hoàn toàn có thể tin rằng là Hạnh sẽ có những cái sự tự hiểu biết về chính mình, tự đàm phán với chính mình trong tương lai mà bạn sẽ cảm thấy mình hạnh phúc hơn với cuộc đời này. Cảm ơn bạn vì đã rất dũng cảm để đối diện với ký ức của mình. Và chúng tôi cũng cảm ơn quý vị khán giả đã luôn đồng hành cùng với Đảo Ký ức.